em về muộn quá nên là con không gọi mẹ nữa, con để sáng hôm nay nói chuyện với mẹ. Vâng. Con lên con khuyên em rồi mẹ ạ. Nhưng mà em không tin là gia đình anh Sáng làm hại gia đình mình đâu. Em ấy nghĩ là chắc có ai hại hoặc hiểu lầm gì thôi. Con khuyên kiểu gì cũng không được. Em nhất quyết là không về đâu mẹ. Bây giờ có cách nào để Tử Tiêu tin là sự thật như thế, để em con nó về đây sống với mẹ con mình không nhỉ? Thế ngày xưa công ty nhà mình làm xong bị phá sản ấy, mẹ còn giữ ít giấy tờ nào liên quan đến công ty mình với bà Nghĩa không mẹ? Có đấy con ạ. Mẹ có giữ một ít giấy tờ của công ty nhà mình và một số chứng từ liên quan đến bà Nghĩa và công ty Gia Long con ạ. Ôi thế mẹ? Mẹ để ở đâu? Mẹ có thể cho con xem được không? Để con ngồi đây để mẹ đi lấy nhé. Vâng ạ. Đây con. Dạ vâng. Con à, Dạ. số giấy tờ này con mang lên trên chỗ Tử Tiêu để xem em nó có tin không. Vâng, mẹ an tâm đi. Với số giấy tờ này thì mẹ cứ để con mang lên để cho em xem và con sẽ giải thích cho em. Con nghĩ rằng em sẽ hiểu thôi mẹ. Mẹ an tâm đi, mẹ cứ giao số giấy tờ này cho con tin là em Tử Tiêu sẽ về thôi mẹ ạ. Thì, lại vất vả cho con rồi, con giúp mẹ nhá. Vâng, chuyện của em cũng là chuyện của con mà mẹ. Nhưng mà quan trọng hơn bây giờ ấy là mẹ phải ăn uống, nghỉ ngơi vào. Vì đợt này mẹ gầy quá rồi. Bây giờ mẹ mà không nghỉ ngơi và mẹ ốm rồi đấy, con sót lắm mẹ ạ. Được rồi, mẹ sẽ giữ gìn sức khỏe, con cứ yên tâm nhá. Thôi bây giờ con xin phép mẹ con đi đây. Đi cẩn thận nhá. Vâng ạ. Mẹ ở nhà nghỉ ngơi nhá. Mong là con bé Linh này sẽ khuyên được Tử Tiêu để Tử Tiêu về ở với mình. Cô làm gì mẹ mà khiến mẹ về mẹ ốm rồi kia kìa. Mẹ lên với cô được mấy bữa, về tiều tụy biết bao nhiêu. Cô bắt mẹ làm việc nhiều quá đấy à? Không, em có bắt mẹ làm gì đâu chị. Không gì mà không. Em không bắt mẹ làm gì thật mà chị. Không gì mà không. Tôi thương cô nên tôi cho mẹ lên đây ở với cô. Mà cô làm như thế à? Hay là gọi điện cho mẹ xem mẹ ốm thế nào đi.
Alo, con chào mẹ. Ừ, Hôm trước con nghe thấy chị Linh bảo là mẹ ốm à? Thế mẹ ốm thế nào? không, mẹ có ốm đâu, mẹ vẫn khỏe mà con. Thế Thế ạ? con đang làm gì đấy? Hôm nay con ở nhà thôi mẹ ạ. Thế à? Vâng. Thế mẹ cố gắng ăn uống đầy đủ vào nhá. Ừ. Thế con ở đấy con cũng phải giữ gìn sức khỏe. Thế con định thu xếp bao giờ thì về đấy ở với mẹ với chị Linh. Chứ con ở trên đấy một mình mẹ cũng không yên tâm đâu. Việc này con cũng chưa quyết định được mẹ ạ. Mẹ không phải lo cho con đâu. Con sẽ tự lo được mà. Hôm nào sắp xếp được con sẽ gọi điện cho mẹ. Ừ. Thế con thu xếp nhanh nhanh lên nhá. Dạ vâng. Mẹ cứ cố gắng ăn uống đầy đủ vào nhá. Ừ. Vâng. Thế mẹ nghỉ đi. Ừ. Con chào mẹ. Ừ, mẹ chào con. Vâng ạ. Mẹ có ốm đâu. Thế mà chị Linh đến đây lại bảo với mình là mẹ ốm nhỉ? Nhưng mà mẹ không ốm là may lắm rồi. Mình gọi điện được cho mẹ như thế này cũng cảm thấy yên tâm hơn. Cũng mấy hôm nay mình không đến cửa hàng rồi. Bây giờ mình sẽ mang đi làm bánh và mang ra đó bán luôn thôi. Biết Hiệp đã điều tra giúp mình về việc này đến đâu rồi. Nhắc đến việc thì có bằng biết mình. Alo em à? Vâng. Ừ. Anh đang ở đâu vậy ạ? Em có chuyện muốn nói với anh. Anh đang ở văn phòng. Vâng, vâng, thì anh chờ em nhé chị ạ. Ừ, thế nhé. Vâng.
chào anh. Em anh ngồi đây. Tình hình anh nhà em điều tra từ đấy đến đâu rồi anh? Theo như thông tin em nắm bắt được, vào năm 1990, mẹ anh xin vào công ty Gia Long làm việc. Bác ấy làm việc ở vị trí thư ký và sau 3 năm làm việc, bác ấy được thăng chức lên làm phó giám đốc của công ty. Như vậy là những gì mà em đã điều tra được đúng như là lời cô Nam đã nói. Mẹ anh đã làm việc ở công ty Gia Long 7 năm và trong 7 năm đó, công ty Gia Long và công ty Thiên Trường đã cạnh tranh rất mạnh. Công ty Gia Long không chịu thua kém một công ty nào cả, nên họ đã lên một kế hoạch và một số âm mưu để hãm hại công ty Thiên Trường. Thế diễn biến của âm mưu đó thế nào anh? Sau đó mọi việc diễn ra theo đúng kế hoạch của công ty Gia Long. Họ đã thâu tóm toàn bộ tài sản của công ty Thiên Trường. Sau khi chiếm đoạt được tài sản của công ty Thiên Trường, ai đã là người nắm giữ khối tài sản đó? Sau khi chiếm đoạt được số tài sản đó, họ đã chia cho những người có liên quan và mẹ anh cũng được một phần trong số đó. Tại sao mẹ anh lại có thể liên quan đến việc này được? Còn chuyện này nữa. Sau khi công ty Thiên Trường phá sản, gia đình của ông Huy và bà An bị truy sát. Em có biết ai đã là người làm việc này không? Người sát hại gia đình nhà chị Tử Tiêu thì em chưa điều tra ra, nhưng có khả năng cao người nắm giữ cổ phần lớn nhất của công ty Thiên Trường anh ạ. Thế ai đã là người nắm giữ cổ phần lớn nhất của công ty Thiên Trường? Số cổ phần lớn nhất là do ông Hải nắm giữ, nhưng em không thể điều tra ra ông Hải đang ở đâu. Em nghĩ anh nên bình tĩnh để giải quyết mọi việc. Anh cảm ơn em vì những thông tin mà em đã cung cấp cho anh. Bây giờ anh cần được ở một mình. Vâng, có gì anh cứ gọi cho em xin phép. Cảm ơn em. Về nha. Vâng, cháu cảm ơn ạ. Bánh gì ngon thế? Bánh nếp á. 15.000 đồng ạ. Bánh cho 2 hộp đây. Vâng. Cháu gửi bánh. Quá nhỉ? Vâng, cảm ơn bác.
Cháu bán bao nhiêu tiền hộp bánh cháu? Bán 15.000 một hộp cô ạ. Nhìn ngon nhỉ? Vâng, Cháu tự làm à? Dạ vâng ạ. Có nhiều hình khác nhau lắm cô ạ. Đây còn có cả bông hoa của chị em nữa. Thế cháu có 3 hộp. 3 hộp vẫn loại. Dạ vâng. Kéo tay ghê nhỉ? Bác ơi, có cô 45.000 đây cô. Vâng. Có thử bánh cô. Để chị nha. Vâng, cảm ơn cô. Tuôn về. Thế. Con cháu tự lên hả cô? Ừ. À, quay xe, nó đợi quay xe đấy. Nào. Con nhỉ? Lên nha anh. Đang sao? Bánh à? Chị bán bánh. Em mua bánh của chị. Bao tiền hộp? 15.000 một hộp ạ. Kiểu đặt thế. Cái bánh vỉa hè này bán vừa rồi. Bán 15.000. Em có lấy không? Chị thì chị em thôi, nhìn mặt cái này nhá. 15.000 hộp à? 2 hộp là 30.000. Thôi 40.000 2 hộp. Không? Được 30.000. Chị bán 15.000 một hộp, 2 hộp là 30.000. Đây là tiền thừa của em. À, Đây bánh của em đấy. bà này thật thà thế nhỉ. Rồi, nhá. Cảm ơn em. Bye nhá. Em ơi có bánh không? Bánh gì đây? Con đã điều tra, mẹ chính là người đã liên quan đến việc công ty Thiên Trường bị phá sản và mẹ đã làm phó giám đốc của công ty Gia Long. Tại sao cô Nam cố hỏi mẹ như thế, mẹ lại không nhận? Con đang cho người điều tra mẹ đấy à? Con là con trai của mẹ mà, tại sao con lại làm như vậy? Con là con trai của mẹ, nhưng con vẫn phải biết về những việc quá khứ mà mẹ đã làm. Tại sao mẹ lại làm những việc nhẫn tâm với gia đình của Tử Tiêu? Mẹ có biết những việc mẹ làm đã làm cho một gia đình tan nát và Tử Tiêu, cô ấy đã bị mồ côi mẹ trong suốt thời gian qua không? Con đã điều tra được những gì? Mà sao con lại nói mẹ như vậy? Mẹ đã nói với con rất nhiều lần rồi là mẹ không hề làm những cái việc đấy. Vào những năm 1990, mẹ đã xin vào công ty Gia Long để làm việc và mẹ đã làm kế toán cho công ty đấy. Có, mẹ có làm ở công ty Gia Long. Nhưng còn về việc của công ty Thiên Trường thì mẹ không có liên quan. Mẹ cứ từ từ để con nói. Và sau 3 năm làm việc tại công ty thì mẹ đã được phong chức lên làm phó giám đốc. Và công ty Gia Long luôn lên kế hoạch và có những âm mưu để chiếm đoạt công ty Thiên Trường. Sau khi đã chiếm đoạt được công ty thì số tài sản của công ty Thiên Trường đã được chia cho có những người có liên quan và mẹ cũng đã nhận được tiền đó. Con nói như thế có đúng không mẹ? Số tiền năm đó mẹ nhận được ấy chỉ là một dự án mới thôi. Còn mẹ không liên quan gì đến số tiền của công ty Thiên Trường. Tại sao lúc nào mẹ con cũng tìm để đổ lỗi cho mẹ thế? Đúng như những gì con trai cô đã nói. Đến giờ cháu mới biết là cô đã làm những gì với công ty của bố mẹ cháu. Thế dựa vào đâu mà cháu lại nói cô như vậy?
cháu dựa vào những giấy tờ mà mẹ cháu đã đưa cho cháu. Và trong số giấy tờ này thì có cả chữ ký của cô. Ô, mẹ bị làm sao đấy? Mẹ cứ bình tĩnh như này mẹ. Linh, tại sao mẹ em lại có số tài liệu này? Vì sao mà mẹ em có số giấy tờ này thì không quan trọng. Quan trọng là em đã biết việc mẹ anh đã làm với bố mẹ em. Bây giờ anh tính sao? Bây giờ mẹ với em cứ ngồi xuống đây đã. Linh à, thực ra thì anh cũng mới biết chuyện này thôi. Anh cũng rất buồn khi chuyện này đã xảy ra giữa gia đình anh và gia đình em. Bây giờ anh cũng không biết phải giải quyết như thế nào. Thực ra để giải quyết chuyện này đơn giản thôi. Nếu như mẹ anh chịu trả lại toàn bộ công ty cho bố mẹ em thì em sẽ bỏ qua. Còn nếu không thì em sẽ phải nộp tất cả những tài liệu này lên cho cảnh sát để họ giải quyết. Còn tùy anh và mẹ anh quyết định. Công ty này là hai bàn tay tôi gây dựng lên. Mẹ con tự nhiên ở đâu đến đây lại đòi lại công ty. Không bao giờ có chuyện đấy đâu. Tốt nhất là con cho cô ta nghỉ việc đi. Nếu như mẹ anh đã nói thế thì tôi sẽ nộp những giấy tờ này ra cho công an để họ giải quyết. Thôi, em cứ bình tĩnh đã. Việc này nó đến với anh cũng quá đột ngột, nên em có thể cho anh thời gian để suy nghĩ được không? Tôi cũng nể tình anh giúp đỡ tôi nhiều trong công việc, nên tôi sẽ cho anh thời gian. Nhưng anh cũng lo mà giải quyết sớm đi. Việc này gây tổn thương rất nhiều cho gia đình nhà tôi, nên tôi không chờ được lâu đâu. Anh liệu mà giải quyết.
thì cứ để cho em nó suy nghĩ thời gian nữa. Vâng ạ. Thế công việc của con ở công ty thế nào rồi? Có thuận lợi không con? Dạ cũng bình thường thôi mẹ ạ. Hay là con nghỉ ở công ty đấy đi. Vì mẹ không muốn con làm ở công ty đấy đâu. Nhưng mà mẹ ơi, mãi con mới xin được công việc này ấy, thì mẹ cứ để cho con làm việc ở đây nhé. Nhưng mà mẹ không muốn, bà ta đã làm hại gia đình nhà mình rồi. Mẹ không muốn dây dưa gì đến gia đình nhà bà ta hết. Nhưng mà đấy là chuyện trước kia thôi mẹ. Nhưng còn bây giờ anh Sáng, anh ấy tốt lắm mẹ ạ. Con với lại Tử Tiêu đều là con gái của mẹ. Mà sao mẹ nói hai đứa chẳng nghe mẹ thế? Mẹ buồn lắm. Thôi mẹ ơi, dù sao đây cũng là công việc của con thôi mà. Nếu mẹ không thích thì con làm ở đấy một thời gian nữa. Khi nào mà con tìm được việc khác thì con chuyển vậy nhá. Con đã đối chiếu một số giấy tờ rồi. Là mẹ có liên quan đến công ty Thiên Trường đợt trước. Mẹ đã nói với con bao lần rồi là mẹ không làm việc đấy. Tại sao lại con lại cứ không hiểu cho mẹ nhỉ? Về chuyện này thì con cũng đã suy nghĩ rất nhiều rồi mẹ. Con đã quyết định trả lại một số cổ phần cho bà Nan. Không được. Công ty này là bao nhiêu công lao mẹ con mình vất vả để gây dựng lên. Mẹ không đồng ý cho con trả lại một số cổ phần vào cho mẹ con bà Lan hết. Mẹ bình tĩnh lại đã. Mẹ, với những tài liệu như thế mà Ninh mang đến đồn cảnh sát thì mẹ biết chuyện gì sẽ xảy ra rồi đấy. Con là con trai của mẹ, con không muốn điều gì xấu xảy đến với mẹ. Mẹ đã nói rồi, việc này mẹ không liên quan gì đến công ty Thiên Trường gì hết. Cứ mặc kệ mẹ con bà ta đi, mang giấy tờ lên trên cảnh sát. Mẹ không sợ đâu mà. Mẹ, Không thể được. Mình không thể để cho thằng Sáng nó giao số cổ phần công ty là cho mẹ con nhà bà ta được. Chờ tôi lâu chưa? Chờ đúng rồi. Nhưng bà gọi tôi gấp như thế có chuyện gì đấy mà? Hôm trước con bé Linh, con gái nuôi của bà Lan ấy, mang một số giấy tờ đến liên quan đến giữa tôi và ông làm cho công ty nhà bà Lan phá sản ấy. Trong số giấy tờ đấy còn có cả chữ ký của tôi không ạ? Và con bé Linh nó đang đòi gia đình nhà tôi phải trả toàn bộ công ty cho gia đình nhà bà Lan. Và sáng hôm nay, sáng nó có nói chuyện với tôi là nó sẽ chuyển một số cổ phần này
để trả lại cho mẹ con nhà bà Lan nữa. Thế theo ông thì bây giờ tôi phải làm nào? Theo tôi ấy, thì bà sẽ quay trở lại nắm toàn bộ quyền lực của công ty, chứ không để cho thằng Sáng nó nắm quyền điều hành của công ty này nữa. Nếu như thằng Sáng vẫn tiếp tục điều hành công ty thì nó sẽ cắt một số cổ phần cho mẹ con nhà bà Lan. Thế sau này ấy, thì toàn bộ công ty của bà ấy, thì sẽ rơi vào tay mẹ con của nhà bà Lan hết. Nên mà không thể để cho thằng Sáng nó điều hành công ty như thế được. Vâng, tôi lấy ý kiến của ông cũng hay đấy. Ông Ngân đi. Ngân. Vâng. Thế bây giờ tôi có việc tôi phải đi ngay. Thế ông cứ nhặt nhang uống nước nhá. Thế sau này nếu có việc gì thì bà cứ điện cho tôi. Vâng. Thế tôi đi trước đây. Con đang làm việc đây. Dạ vâng, con đang ngoài nhà ngồi. Con cũng là con trai của mẹ. Mà tại sao con cũng không tin những gì mẹ nói? Mẹ không đồng ý cho con chuyển một số cổ phần nào công ty của nhà mình cho mẹ con bà Lan hết. Bây giờ nếu mà con mà cố tình chuyển số cổ phần nào cho mẹ con bà Lan ấy, thì mẹ sẽ thu hồi lại hết toàn bộ công ty để mẹ tự quản lý. Mẹ, với chứng cứ như vậy thì con nghĩ mẹ cũng nên nhận lỗi. Nếu mà mẹ không nhận lỗi thì con sẽ gọi cô Nan đến đây để đối chứng với mẹ xem thế nào. Được rồi, con cứ gọi bà đến đây để xem ba làm một lời, xem bà nói gì. Dạ vâng, mẹ đợi con một lát. Alo, anh Sáng ạ? Linh à? Vâng ạ. Em có nhà không? Em có anh ơi. Em có thể cho anh gặp mẹ em một lát được không? Anh muốn gặp mẹ em có việc gì đấy anh? Anh muốn gặp mẹ em trao đổi về vấn đề mà giữa hai công ty của mẹ em và mẹ anh. Nhưng mà mẹ em vừa mới ra ngoài rồi anh. À mẹ à? Vâng. Thế thì em có thể đến công ty và mang cái tài liệu hôm trước đến công ty giúp anh được không? Dạ vâng ạ. Bây giờ em đi luôn ạ. Thế em đến ngay nhé. Vâng ạ. Em chào anh ạ. Chào em. Chuyện này mình không thể để mẹ đến đấy gặp anh Sáng được. Mẹ mà đến gặp anh Sáng thì sẽ nộp hết kế hoạch của mình. Tinh, con đi làm luôn à? Vâng ạ. Sếp gọi con rồi, bây giờ con lên công ty có chút việc đây mẹ ạ. Mẹ nấu đồ ăn sáng rồi. Con ăn đi đã xong rồi cũng đi. Thôi mẹ cứ ăn đi, bây giờ con phải lên công ty giải quyết một số việc gấp mẹ ạ. Mẹ nấu rồi.
thì bác. Vâng. Cảm ơn nha. Vâng. Đã về nha. Vâng, Chào chào bác. nha. Vâng ạ. Em bán bánh ạ. Dạ vâng ạ. Mua bao nhiêu tiền đấy cân này? Mưa mẹ em bán 10.000 một cân ạ. Để cho anh cân. Bánh bao nhiêu tiền cân một trái đấy? Em bán 10.000 5 cái ạ. Thế để cho anh 10 cái. Đây một cân nước của anh. Anh ngồi ghế đi chờ em. Anh chuyển tiền đấy. Dạ vâng, em cảm ơn anh ạ. Anh lấy 20.000 cái. Dạ, cái bánh của anh đây ạ. Vâng, em cảm ơn anh ạ. Cô bán bánh khoai môn cháu ạ. Cô bán 10.000 5 cái. Trả lời mấy cái. Trả lời 10 cái à? Cháu như thế được cô một tí. Cái gì ạ? Cô có bánh khui. Trả lời bánh khui không? Cháu ngồi ghế đi. Lấy bao nhiêu bánh nhỉ? Lấy như thế này. Máy qua chỗ này vừa xin 10 cái. Thì cháu mang 20.000. Cô cảm ơn. Cô gửi bánh nhé. Bán như nào ấy? Nước 10.000 một cân ạ. Bán cho 2 quả. Vâng. Cân ạ. 10.000. Thế là chủ. Cháu mời chú ngồi. Hôm nay chú đến đây có việc gì đây? Chú ấy là người mẹ mời đến đây. Chú ấy làm việc cùng với mẹ trong công ty Gia Long.
Này chú ấy đến đây để nói cho con biết trong quá trình làm việc của mẹ. Mẹ cháu nói đúng rồi đấy. Chú cũng đã từng làm ở công ty Gia Long cùng với mẹ cháu từ rất lâu rồi. Chứ còn cái việc phá sản của công ty Thiên Trường thì không liên quan gì đến việc của mẹ cháu đâu. Nhưng những giấy tờ tài liệu cháu đã điều tra thì có liên quan đến mẹ cháu đấy chú ạ. Thế thì toàn bộ giấy tờ mà cháu đã tìm hiểu ấy, thì cháu có thể cho chú xem được không? Vâng, chú đợi cháu còn lát nữa thư ký của cháu sẽ mang số tài liệu đến để cho chú xem. Không biết là mẹ con nhà bà Lan đã lấy số giấy tờ đấy ở đâu ra, mà có cả chữ ký của tôi nữa đấy không ạ? Nhưng mà tôi dám khẳng định là số giấy tờ đấy không phải là do tôi làm. Mẹ cứ nói là những việc đó không liên quan đến mẹ, nhưng những giấy tờ đều hướng về mẹ. Bây giờ con cũng không biết tìm ở đâu nữa. Cháu chào chú, cháu chào cô, em chào anh. Em à? Em ngồi đi. Em cho anh nữa một số cái tài liệu đó. Đây là những tài liệu liên quan đến công ty của ông Huy và bà Lan. Chú để xem qua. Chú thấy toàn bộ cái số giấy tờ này là đều là giấy tờ giả đấy. Nhưng chú dựa vào đâu mà lại nói số tài liệu này là tài liệu giả? Theo như chú được biết thì trước khi công ty Thiên Trường phá sản thì công an cũng đã vào cuộc. Và nếu như số giấy tờ này mà là giấy tờ thật thì tại sao mẹ cháu lại không bị bắt? Sau khi công an điều tra và cũng đã có câu trả lời kết luận mẹ cháu là người vô tội, nên chú khẳng định đây là toàn bộ số giấy tờ này là số giấy tờ giả. Chú ơi, số giấy tờ này không thể là giả được, vì mẹ cháu là bà Lan, vợ của ông Huy là giám đốc công ty Thiên Trường ngày trước, đích thân mẹ cháu giữ, nên là không thể là giả được chú ạ. Nếu số giấy tờ này là thật, tại sao năm đó mẹ cháu không mang ra để cho cảnh sát làm việc, mà bây giờ lại mang đến đây để đòi lại công ty? Thực ra cháu cũng chỉ là con nuôi của mẹ Lan thôi. Thì mới đây mẹ cháu mới nói chuyện nên cháu mới biết và cháu đến đây để gặp cô và anh Sáng thôi. Đấy, con thấy chưa? Số giấy tờ con điều tra này có phải là thật đâu, mà lúc nào con về con cũng nghi ngờ mẹ. Không phải là cả số giấy tờ này đâu mẹ. Cả cô Lan cũng đã nói mẹ có liên quan đến công ty Thiên Trường. Và bây giờ cô ấy còn đang giận cả mẹ nữa đấy. Con là con trai của mẹ, mà tại sao con không tin mẹ? Con cứ đi tin người ngoài thế. Đây, những giấy tờ này đều có chữ ký của mẹ. Thôi, chú thấy số giấy tờ này nó cũng không đúng đâu. Nên hai mẹ con cháu bình tĩnh đi thì mới giải quyết được. Chứ còn cứ như thế này là không thể giải quyết được đâu. Thế bây giờ là chú có việc bận nên là chú xin phép mẹ cháu và các cháu chú liên quan. Dạ vâng. Vâng ạ, chào chú. Chào bà, chào các cháu. Nếu như mẹ nói mẹ không có liên quan thì tại sao hôm mẹ đến nhà của Thủ Tiêu, cô Lan cô đã có thái độ để đuổi mẹ đi như vậy? Chắc chắn là mẹ có liên quan đến vấn đề này thì cô Lan và cô mới tức giận như vậy. Bây giờ con không tin mẹ, con cứ tin người ngoài như thế thì con trả lại toàn bộ công ty cho mẹ đi. Mẹ không cho con quản lý nữa, chứ không mẹ không thể để cho công ty rơi vào tay người khác được. Vâng, nếu mẹ đã nói như vậy thì con sẽ trả lại toàn bộ công ty lên cho mẹ. Còn quá mệt mỏi rồi. Anh Sáng, anh bình tĩnh đã anh. Cô ơi, cô cứ bình tĩnh đã, cô đừng nóng giận quá. Việc này cũng có thể giải quyết được mà cô. Cũng chỉ tại mẹ con nhà cháu ấy. Cháu cũng không muốn như vậy đâu ạ. Nhưng mà chỉ
tại mẹ cháu và nhất là con bé Tử Tiêu ấy cô ạ, nó ép cháu làm như thế chứ còn thực nào cháu không muốn như vậy đâu ạ. Thế cháu nói có thật không đây? Dạ cháu nói thật ạ, vì cháu đang làm việc ở công ty của nhà cô, làm sao cháu dám nói dối được ạ. Đã thế, cô thu lại toàn bộ công ty của cô. Cô không cho con trai cô quản lý nữa, để xem con bé Tử Tiêu nó làm gì được. Đúng rồi đấy cô ạ, cô cứ thu lại hết quyền quản lý công ty đi, xem anh Sáng không còn gì, con Tử Tiêu có còn yêu anh Sáng không. Cô cứ quản lý đi, cháu sẽ giúp cô. Thôi được rồi, cháu cứ đi làm việc của mình đi. Dạ vâng ạ. Sáng, con đi đâu ấy? Trong thời gian này con cảm thấy quá mệt mỏi rồi mẹ ạ. Bây giờ con cần phải được nghỉ ngơi. Đây, con gửi mẹ. Được rồi, khi không có mẹ, để mẹ xem con làm nào. Con sẽ cố gắng lập nghiệp bằng chính đôi tay của mình và không sống dựa vào ai cả. Thôi, con chào mẹ. Được rồi, để khi con không làm giám đốc nữa, xem con bé Tử Tiêu còn yêu con nữa không. Mọi việc làm cho mình cảm thấy rất mệt mỏi. Anh Sáng, Tử Tiêu à? sao anh đi đâu lại có vali thế này? Anh lại chuẩn bị đi công tác à? Anh đến đây để tạm biệt em. Anh đi công tác ạ? Không, anh không đi công tác. Anh đã trả lại công ty cho mẹ anh và anh sẽ đi lập nghiệp bằng chính đôi tay của mình. Tử Tiêu, em ở nhà nhớ giữ gìn sức khỏe và đợi anh nhé. Sao tự nhiên anh lại trả lại công ty cho bác gái? Có phải việc này liên quan đến gia đình của em không? Không phải đâu em ạ. Anh cảm thấy quá mệt mỏi nên anh muốn đi một nơi nào đó để lập nghiệp. Thôi, Tử Tiêu, em ở nhà nhé. Anh đi đây. Có gì anh sẽ gọi điện thoại lại cho em. Anh Sáng, anh không đi có được không? Em không muốn anh đi đâu. Anh đừng bỏ em được không? Bây giờ anh đi em cũng không biết sống thế nào cả. Anh ở lại đây với em đi. Em tin là chuyện gì cũng có cách giải quyết. Em cũng rất buồn về việc gia đình, nhưng mà anh ở lại đây cùng em giải quyết được không? Thôi, bây giờ cứ đi vào đây đã, rồi chúng ta sẽ giải quyết mọi việc. Được, đi.
rơm về à? Vâng, mệt thôi, là của công ty anh ạ. Em mệt sao không nghỉ đi, sao còn ra đây ngồi làm gì? Anh ra đây ngồi một lát. Em uống nước đi. Anh lại buồn về chuyện công ty ạ? Không em ạ. Anh đang buồn vì chuyện của mẹ em và mẹ anh. Anh cũng không thể quyết định cho em được nhiều. Em nghĩ là việc đó anh cũng không cần phải suy nghĩ nhiều đâu. Em nghĩ là anh cũng không nên suy nghĩ nhiều về việc này đâu. Anh cứ suy nghĩ nhiều quá cũng không giải quyết được gì cả. Thực sự thì anh cũng rất mệt mỏi về việc này. Bây giờ anh cũng không suy nghĩ gì rồi để nghỉ ngơi em ạ. Vâng. Để 1-2 hôm nữa em sẽ sắp xếp và đến thăm mẹ và hỏi mẹ về chuyện này xem như thế nào. Bây giờ anh cứ yên tâm ở đây đi. Ngôi nhà này là ngôi nhà anh mua cho em, nhưng mà nó cũng là ngôi nhà của anh. Em nghĩ là anh có thể ở đây và thoải mái làm những việc gì mà anh muốn. Vì em thấy không khí ở đây rất trong lành và yên tĩnh. Anh cũng đã phải lo công việc cho công ty rất nhiều rồi. Bây giờ anh đến đây ở và làm những công việc trang trại, biết đâu anh lại cảm thấy thoải mái hơn. Em nói đúng. Từ trước đến giờ anh cũng dành rất nhiều thời gian cho công việc và công ty. Anh muốn thời gian này ở đây anh sẽ xây dựng khu trang trại này thật là đẹp. Sau những ngày tháng lao động vất vả, anh nhìn lại những cái ngày anh còn nhỏ cùng với những người bạn khi mò cua bắt ốc. Bây giờ nhìn lại cũng thật là vui em ạ. Vâng, anh nên nghĩ về những điều vui thì không phải buồn về những chuyện công ty nữa anh ạ. À, mà anh thấy ở khu gần đây cũng có một hồ nước lớn, hay là để anh đến đó xem có bắt được con gì không, rồi anh sẽ chế biến và chúng ta cùng thưởng thức nhé. Thì để em đi cùng anh nhé. Thôi em ạ, bây giờ em cứ ở nhà đi, để em đi một mình. Nhưng mà để anh đi một mình em thấy không yên tâm. Không sao đâu em ạ, anh cũng biết bơi mà. Vâng, thế anh đi cẩn thận nhé. Em ở nhà nhé, em đi rồi những đồ. Vâng. Có lẽ anh ấy đã rất mệt mỏi với việc công ty và việc của gia đình mình. Thời gian này có lẽ để anh ấy nghỉ ngơi và làm những việc mà anh ấy muốn. Em mang cả gối đi anh. Anh mang cả gùi tới. Anh đi cẩn thận nhé. Em ở nhà nhé. Vâng. Mong là những việc làm đó sẽ giúp anh ấy quên đi mệt mỏi của công ty. Một con gà này đã bơi cái rơm ở đây. Thế hôm nay sáng đi đâu hả bác? Bắt đầu từ ngày hôm nay, bác sẽ là người trực tiếp quản lý công ty này.
sáng nhà bác sẽ không làm việc ở đây nữa. Nếu có công việc gì cần trao đổi thì các cháu cứ trao đổi trực tiếp với bác. Trước đây sáng nhà bác là giám đốc công ty, nhưng bây giờ bác là người trực tiếp quản lý công ty này. Egan, cháu là phó giám đốc, cháu có thể báo cáo những công việc của công ty cho bác nghe được không? Dạ thưa bác, về vấn đề ở trên xưởng gỗ thì đợt này cũng rất là ít việc, nên là cháu cũng giao cho một bạn Thành ở đấy đang quản lý trên xưởng đấy ạ. Còn là về vấn đề bên công trình nước thì cũng đang hoạt động rất là tốt, đang vào phần đang hoàn thiện hết rồi bác. Còn là về nguyên vật liệu thì Trang sẽ trực tiếp là người nhập nguyên vật liệu các thứ. Thế được rồi, cháu đã sắp xếp như thế thì cứ để nguyên thế đi, thì bác sẽ xem xét sau. Dạ thưa cô, cháu thấy Trang mà chỉ để bạn ấy nhập nguyên vật liệu ấy, thì quá lãng phí so với khả năng của bạn ấy. Thì cháu thì đang có rất nhiều công việc, thì cháu muốn xin cô cho bạn Trang hỗ trợ cho cháu một chút ạ. Thế Trang, thế công việc hiện tại của cháu đang làm thì cháu thấy thế nào? Dạ, hiện tại công ty mình cũng đang rất là nhiều công trình mà nguyên vật liệu thì lại rất là khan hiếm, nên cháu cũng đang rất là cố gắng để nhập đủ nguyên vật liệu cho kịp tiến độ của công trình bác ạ. Cháu cũng không thể giúp đỡ chị Linh trong thời gian này được đâu ạ. Dạ thưa bác, đúng rồi đấy ạ. Đợt này công ty mình cũng rất là nhiều công trình, nên là cũng thiếu nguyên vật liệu rất là nhiều, đặc biệt là gạch. Mỗi ngày cũng nhập được có mỗi 5 vạn thôi, nên là cũng chỉ đủ cho công nhân xây khoảng là vài ngày. Bây giờ này giao thêm việc cho Trang nữa thì cháu sợ là về nguyên vật liệu lại không đủ được thì sẽ không đạt được tiến độ đâu bác ạ. Thì nguyên vật liệu đợt này có khan hiếm thật, nhưng mà khi nào có các nhà cung cấp người ta chở đến tận nơi, em chỉ việc nhập số liệu thôi mà, sao em cứ phải khó khăn thế? Dạ, đúng là em phải đến tận nơi để lấy nguyên vật liệu, nhưng hiện tại các nhà cung cấp họ đã không đủ vật liệu cho bên công trình bên mình. Em cũng phải tìm các nhà cung cấp mới và em phải đến trực tiếp tận nơi để kiểm tra chất lượng của những nguyên vật liệu đấy nữa chị ạ. Chứ mình không để mặc như thế được. Thôi, các cháu cứ làm việc của mình đi. Còn công việc của Trang, bác sẽ là người trực tiếp kiểm tra công việc của cháu. Nếu như công việc của Trang ít thì bác sẽ sắp xếp cho hỗ trợ cho Linh. Mà Trang làm bản báo cáo đi để gửi lên cho bác. Dạ vâng. Ở đây không khí thật là trong lành. Dài tối.
làm gì đấy ạ? Chị đang làm mấy cái tổ cho con chim non nó ở Trang ạ. Đây là tổ chim à? Chị có nhiều chim bồ câu không mà chị làm nhiều tổ thế ạ? Chim non thì đang có một tổ chim non, chị cũng mới làm được chuồng nên là chị làm tổ mới để cho nó về tổ sang bên này để cùng với gà luôn. Dạ vâng. Thế hôm nay em không đi làm à? Dạ em cũng mới đi công trường gần đây về tiện nên em mới qua thăm chị luôn. Cảm ơn em nhé. Mà em làm ở công ty ấy, em có biết anh Sáng với mẹ anh ấy có chuyện gì không? Không biết anh Sáng và mẹ anh đấy có khúc mắc gì về chuyện của mẹ chị hay sao ấy. Mà anh Sáng bây giờ không làm việc ở công ty nữa. Bác gái đã là người trực tiếp quản lý công ty rồi chị ạ. Thế anh Sáng không đến đây với chị à? Có, anh Sáng cũng đang ở đây Trang ạ. Mới đầu anh có đến đây và nói với chị rằng anh sẽ đi một nơi khác để lập nghiệp. Nhưng mà chị cũng không muốn anh đi đâu cả. Vì dù sao anh cũng vì gia đình chị và cũng vì chị nên mới như vậy. Vâng, vì chuyện này mà anh Sáng không làm ở công ty nữa, em với mọi người cũng buồn lắm chị ạ. Chị biết bây giờ không có anh Sáng ở công ty em sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Nhưng mà thôi, em cố gắng lên giúp công ty cũng là để giúp anh Sáng. Bây giờ em nghỉ việc thì không biết công ty của anh sẽ thế nào nữa. Mà anh Sáng đi đâu rồi ạ? Còn cả bác gái nữa, em đến cũng không thấy bác đâu. Anh Sáng buồn quá nên cũng đi đâu đó quanh đây cho đỡ buồn cha. Còn mẹ chị thì mẹ cũng về dưới nhà mấy hôm rồi. Thế từ khi mẹ chị về, chị Linh còn lên đây làm phiền chị nữa không? Có, mấy hôm trước thì chị cũng có đến đây. Và chị ấy còn nói là tại mẹ chị đến đây nên làm việc nhiều quá, về còn bị ốm nữa. Nhưng mà thực tế lại không phải như vậy. Chị đã gọi điện hỏi thăm mẹ chị không ốm gì cả. Chị Linh đấy cũng không phải là dạng hiền lành gì đâu. Em nghĩ chị cũng nên cẩn thận với chị Linh. Thế ở công ty chị Linh có làm gì khó em không? Dạ, chị Linh yên tâm, em cũng vào công ty trước chị Linh mà. Chị Linh không bắt nạt được em đâu. Cũng vì chuyện này nên chị đang suy nghĩ nhiều quá Trang ạ. Sao đấy chị? Mẹ chị cũng có nói là và muốn chị về dưới nhà ở cùng mẹ. Chị biết là khó khăn lắm chị mới tìm thấy mẹ. Nhưng theo chị cảm nhận thì chị Linh cũng không thích chị. Mà bây giờ về đấy ở rồi, hai chị em không hợp nhau, lại khiến cho mẹ chị buồn. Lúc đấy chị quay về đây cũng khó. Thật ra chuyện chị về ở với mẹ chị thì cứ từ từ đã. Em nghĩ chị nên suy xét thật kỹ. Vì em thấy chị Linh này cũng không hiền đâu. Em sợ chị về đấy chỉ khổ thôi. Thật ra thì khổ hay vất vả thì chị cũng không sợ. Nhưng mà điều chị lo nhất là lại khiến cho mẹ buồn ấy. Nếu mà chị sợ mẹ chị buồn thì lâu lâu chị lại về nhà thăm bác. Chứ đợt này anh Sáng cũng đang xảy ra chuyện như thế. Thôi chị ở đây thì, để nói chuyện với anh cho đỡ buồn cũng được ạ. Chị cũng đang định 1-2 hôm nữa thì về thăm mẹ. Với lại chị cũng muốn hỏi mẹ về việc công ty của anh Sáng xem tình hình thế nào. Mà hôm nay Trang đến đây, ở lại đây chị nấu cơm. Tí nữa anh Sáng về rồi cùng ăn nhé. Dạ thôi, em ngồi đây chơi với chị một lát xong em cũng phải đi luôn thôi. Em vẫn còn một vài công việc nữa phải giải quyết luôn chị ạ. Thì hôm nào em được nghỉ thì đến đây với chị nhé. Vâng. Em cố gắng công việc giúp anh Sáng nhé. Cái này chị đệm bằng dơm à? Chị dùng dơm để đệm đấy. Được rồi, chị dạy em đấy nhé. Cái này cũng dễ lắm Trang ạ. Vâng, em thích làm những thủ thuật. Em lấy một cái dơm như thế này thôi. Xong xoắn này khoảng 3 vòng. Rồi gấp đôi lại. Đấy. Như này à chị? Đúng rồi. Đấy, bây giờ em lại lấy tiếp một ít dơm nữa. Cũng lấy số dơm bằng như lúc ban đầu thôi. Vâng.
Lần này không cần phải xoắn nữa, em đặt thẳng vào đây, vắt về đằng trước. Phía bên phải vắt về đằng trước, phía bên trái lại đè lên cái phía bên phải. Đấy, cứ làm liên tục như thế. Chị thì khéo khéo tay quá, cái gì cũng biết làm. Cái này cũng đơn giản và dễ thôi Trang ạ. Vâng. Đấy, lần thứ hai em lại làm đúng như vậy, lại vắt bên phải lên, xong lại đè bên trái lên nữa. Cứ như thế đến khi nó dài như thế này mình uốn thành vòng tròn là được. Em cũng thích làm những đồ thủ công như thế này lắm. Làm như thế này vừa thoải mái mà lại thấy vui vẻ nữa chị ạ. Khi nào mà em không làm công việc ở văn phòng nữa, em nhất định sẽ trở về nơi mà em sống trước đây để em tìm lại sự thoải mái. Chứ công việc bây giờ em thấy xô bồ quá. Thôi, em cứ cố gắng lên nhé. Dạ. Em làm như thế này đúng chưa chị? Đúng rồi đấy. Chị thấy em làm lần đầu tiên mà như thế này là đẹp lắm rồi. Cũng như của chị luôn. Ôi, chị làm đẹp thế. Chị thấy hai cái này cũng giống nhau mà. Được còn năm mới. Ôi giời, đi ra. Ở đây nhá. Diễu ơi, em đỡ giúp anh ơi. Anh có món gì đấy? Đèn là quấy. Còn dứa. Ôi, cái gì mà lạnh thế? Ui, anh thì lạnh thế. Đấy, anh bắt được dưới hồ đấy em ạ. Ui, Con trai tai to thôi. to thế nhở? Ừ. Mà sao anh bắt được nhiều thế? Ở hồ đấy cũng có nhiều trai trai lắm. Ui, con to luôn anh ạ. Có hơn cả tay em. Thôi đi, mình mang ra đây đổ ra đây nhé. Mang ra đây anh rửa cho. Anh ơi hết rồi, thì thay đồ đi. Đồ vào chỗ này anh ạ. Anh đổ hết ra đây à? Ui, những con trai to rồi đấy. Anh cũng không ngờ rằng ở cái hồ đấy lại có nhiều trai trai to thế này em ạ. Những con trai này chắc lâu lắm rồi nhỉ anh nhỉ? Trai trai này cũng lâu năm rồi đấy. Trai trai này cũng chế biến được nhiều món ăn ngon lắm. Bây giờ em đi giúp anh rửa sạch đi nhá.
Rồi anh sẽ chế biến món ăn cho em ăn. Vâng. Thế anh đi thay đồ đi. Tiếp như thế này ốm đấy. Để em cọ cho rau sạch cho. Anh đi tắm nữa nhé. Vâng. Cái này lấy bàn chải cọ cũng được anh nhỉ? Em vào giúp anh nhé. Vâng. Thật quá. Đang rửa à? Vâng. Quả chanh chài to quá anh ạ. Con hành to thì cũng được. Thủy Tiêu à? Những con chai chai to như thế này anh sẽ tách vỏ ra nướng 1 lít em ạ. Thì không cần phải luộc lên anh. Không cần đâu. Mình sẽ tách vỏ như thế này rồi mình sẽ nướng. Vâng. Nhưng nấu cháo thì luộc lên một ít nhỉ? Nấu cháo luộc lên một ít. Vâng. Không biết là anh Sáng đợt này gặp chuyện gì nhỉ? Mà không quản lý công việc của công ty nữa mà lại để cho bác gái quản lý. Em cũng vừa mới biết được một chút chuyện biết đợt này anh Sáng cũng gặp một chút chuyện buồn anh ạ. Thế em gặp anh Sáng ạ? Dạ không, lúc nãy em đi qua công trường thì em ghé qua trang trại chị Thủy Tiêu và chị Thủy Tiêu cũng nói với em. Thế Thủy Tiêu nói với em gì? Nãy chị Thủy Tiêu cũng nói với em là mẹ anh Sáng và mẹ chị Thủy Tiêu có một mâu thuẫn gì đấy rất là lớn khiến anh Sáng rất là buồn và anh không muốn tiếp quản công ty nữa nên anh muốn đi nơi khác để làm việc và chị Thủy Tiêu đã giữ anh lại thì ở trang trại của chị ấy nên bây giờ anh Sáng đang ở trong trang trại của chị Thủy Tiêu. Như nào em? Đây cũng là một vấn đề lớn đấy. Từ trước giờ anh thấy anh Sáng không bao giờ anh bỏ bê công việc đâu. Thôi, lần này chắc anh ấy cũng gặp một cú sốc lớn nên để cho anh đến nghỉ ngơi một thời gian. Anh em mình cố gắng trong công việc để đến lúc anh Sáng trở về công ty vẫn hoạt động tốt anh ạ. Vâng, mà đợt này nguyên vật liệu cũng khan hiếm quá. Bác nói lại muốn giao thêm giấy tờ của chị in cho em. Em sợ em không hoàn thành tốt công việc anh ạ. Hình như kia là đi làm với Trang. Sao đang giờ làm việc mà hai người lại ngồi ở đây có việc gì à?
là hết công việc của mình đi. Anh uống nước đi. Hai người này kêu suốt ngày nghỉ việc. Mẹ đang ngồi tán mẫu ở đây là mình phải quay về đưa cho giám đốc xem. Hôm nay vào đấy con ăn sáng thế nào rồi, có khỏe không em? Dạ, em vào thì không gặp ánh sáng. Thầy chị kia bảo anh cũng hơi buồn nên đi ra ngoài rồi ạ. Xong rồi em ạ. Một con trai cũng nấu được rất là nhiều món ăn ngon em ạ. Hôm nay anh nấu cho em món chai chai xào sả ớt này. Đây là món chai chai om chuối đậu. Còn đây nữa, đây là món cháo chai em ạ. Đây là món chai chai nướng với mỡ hành. Em thấy món này cũng hấp dẫn anh ạ. Món chai chai chế biến được ăn ngon lắm em ạ. Em thử nướng chai chai nướng mỡ hành này. Đây là lần đầu tiên em ăn. Ngon lắm anh ạ. Anh ăn đi. Đây để anh thưởng thức. Thưởng thức xem nhé. Vâng. Món này cũng rất thơm và ngon em ạ. Món chai chai nướng này đã rất lâu rồi anh cũng không được thưởng thức. Hôm nay em nướng anh ăn thấy rất là ngon. Vâng, em thấy rất là béo và thơm nữa. Bây giờ mình sẽ thưởng thức đến món cháo chai này em nhé. Vâng, anh ăn đi. Đây, anh thưởng thức thêm món này. Anh xin nhé. Em không nghĩ chai chai lại nấu được nhiều món ngon như thế này đâu anh ạ. Mùa hè này ăn bát cháo chai cũng mát em ạ. Đây, còn món này nữa. Anh ăn đi. Anh xin.